Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh của tôi. Tôi chính là Kensio Mobile đây. Tiếp tục với tựa game Biên 25 thì tập trước tôi đã tham gia một sự kiện event của game để săn thẻ tím được mọi người khá là ủng hộ. Lên tiếp tục với nội dung tập này, chúng ta sẽ tham gia một event tiếp theo ở game mới ra. Event này thì sẽ không có thẻ tím nhưng mà sẽ có thẻ vàng và thẻ xanh để cho anh em mở ra cầu thủ vàng và cầu thủ xanh. Mà đã là event thì anh em sẽ phải đá với người và chắc chắn sẽ có những trận đấu sút đầu mẻ chán cho anh em xem. Để tham gia event này chúng ta cần phải lưu ý 4 điều. Thứ nhất đó là chỉ có một lượt để tham gia. Thứ hai, sân vận động phải trên 14.000 chỗ ngồi. Thứ ba, rating của đội hình mình đang đá phải trên 57 và cuối cùng đó là phải có 2 cầu thủ đạt chỉ số trên 52 thì anh em mới có thể tham gia được. Nhưng mà mình thấy rằng những cái điều kiện đưa trên thì hầu như các anh em newbie nào cũng sẽ đều đạt được. Bởi vì mới vào game gần như đây là những cái điều kiện cơ bản nhất rồi và mức phí để tham gia sự kiện lần này đó chính là 125 vàng, khá là rẻ ấy chứ. Còn về phần thưởng thì như tôi đã nói ở trên sẽ là một thẻ hồi phục xanh, một thẻ chiêu mộ cầu thủ xanh và một thẻ chiêu mộ cầu thủ vàng khi anh em đạt các mốc của sự kiện. Nhưng anh em cần lưu ý ở sự kiện lần này khác với sự kiện trước đó là sự kiện lần trước anh em cần thắng đủ số trận là anh em có thể nhận phần thưởng rồi, nhưng sự kiện lần này là anh em phải giành chuỗi win. Tức là anh em phải đạt được 3 chiến thắng liên tiếp, 4 chiến thắng liên tiếp và 5 chiến thắng liên tiếp thì anh em mới có thể nhận phần thưởng, trừ ví dụ anh em đang có chuỗi 3 chiến thắng liên tiếp nhưng đến trận thứ tư anh em bị hòa hoặc thua thì sẽ phải đá lại từ đầu, nên với bản thân tôi thì tôi thấy sự kiện này tương đối là khó, chỉ một sai lầm thôi có thể khiến công sức bỏ ra từ ban đầu trở nên công cốc. Nhưng với một con người không sợ thử thách và ưa mạo hiểm như tôi thì những event như thế này tôi càng thích. Tôi nhất quyết phải tham gia tới cùng, vậy anh em cùng xem đến cuối clip xem là tôi có đạt được những phần thưởng của event này không và tôi trải qua cái event này như thế nào, thất bại hay thành công. Event lần trước là anh em được phép quay đội hình mà game cho, nhưng event lần này anh em sẽ được sử dụng đội hình của mình. Và với đội hình châu Á của tôi nếu dùng để tham gia đá với người chơi khác thì tương đối là yếu, vì vậy việc sử dụng con người và chiến thuật là một điều rất quan trọng. Biết người biết ta, trăm trận trăm thắng, nên là tôi đã sử dụng một đội hình chắc chắn hơn, không còn là sơ đồ 4-4-2 quen thuộc mà sẽ chuyển thành sơ đồ 4-1-2-1-2 để làm chủ tuyến dựa tốt hơn, giảm gánh nặng cho hàng phòng ngự khi gặp đối thủ mạnh. Và điều đặc biệt hơn ở event lần này đó là tôi đã cho ngoại binh Sở Tây Dần vào sân với vị trí tiền đạo tấn công sở trường để gia tăng sức tấn công cho đội tuyển. Mong trận ra mắt này của anh sẽ để lại nhiều ấn tượng. Không để mất thời gian nữa, tôi sẽ bắt đầu ngay vào việc tìm kiếm đối thủ đầu tiên, mong là sẽ là một đối thủ ngang cơ không quá chênh lệch, không thì khó đá lắm. Ôi cha mẹ ơi, gì mà mới trận đầu tiên đã gặp phải đối thủ khủng như thế này. Tên đội là Jin Murderzik nhưng mà sao trong đội hình lại thập cầm thế kia, có cả mấy ông cầu thủ huyền thoại nữa. Chắc trận này phải vào lưới nhặt tới 10 trái mất, chả lẽ nào kết quả trận đấu đã được định đoạt ngay từ khi bắt đầu. Cùng nhìn lại đội hình siêu khủng của đội bạn thêm một lần nữa nhé, anh em nhìn thêm một lần nữa để tí nữa thua cho đỡ ngợp. Đội bạn sẽ là đội mở bát trong hiệp đấu thứ nhất và bảo vệ khung thành phía tay trái theo màn hình của anh em. Nhưng đội có pha tấn công đầu tiên thì lại là đội tôi khi bóng được chuyển xuống cho Tazemi. Sau đó Tazemi đã chuyển một đường vào trong cho Vũ Lỗi. Vũ Lỗi thoát đi rất nhanh khiến hậu vệ đội bạn không theo kèm nổi và tung ra một cú sút cực kỳ hiếm hóc khiến thủ môn đội bạn cũng bó tay luôn như vậy. Bất ngờ đầu tiên đã xảy ra khi đội tôi đã ghi bàn thắng dẫn trước. Tỷ số là 1-0 cho anh Sian Onserta. Ngay sau đó là câu trả lời của đội bạn khi chỉ một vài đường chuyền cơ bản trên tuyến trục giữa của đội bạn. Bóng được chuyển xuống cho Bellingham với 2 pha xử lý bóng cơ bản, anh ta đã đánh bại 2 hậu vệ của đội tuyển tôi và đối mặt với thủ môn. Với một cầu thủ đẳng cấp như Bellingham thì pha đối mặt với thủ môn này sẽ không có một sai lầm nào xảy ra. Như vậy tỷ số đã là 1-1 rất nhanh chóng, đội tôi chưa vui mừng được lâu thì đã bị gỡ hòa, báo hiệu một trận đấu sẽ rất là căng thẳng. Tới phút 30 của trận đấu, Sakai có một đường trọng biên đầy tinh tế cho Vũ Lỗi. Vũ Lỗi đã có một pha bứt tốc rất nhanh để thoát đi sự theo kèm của hậu vệ đội bạn và lại là một pha đối mặt với thủ môn. Nhưng cú đẩy bóng cuối cùng của Vũ Lỗi lại hơi dài khiến cho cơ hội đã bị trôi qua một cách đáng tiếc. Nhưng việc Vũ Lỗi không thể ghi bàn trong pha bóng đó đã khiến cho đội tôi bị chớ, các cầu thủ đã không kịp lùi về để phòng ngự và với một pha bóng tương tự như pha bóng ngay vừa nãy của đội tôi, đội bạn đã làm lại y hệt. Chỉ khác là cầu thủ dứt điểm của đội bạn làm tốt hơn Vũ Lỗi trong pha đối mặt với thủ môn, tiền đạo đội bạn đã xúc tung lưới đội tôi và tỷ số là 2-1 cho đối thủ. Chả nhẽ tôi chỉ có một bàn danh dự thôi sao? Tới phút cuối cùng của hiệp 1 đội bạn có một pha ném biên khiến tôi rất là bất ngờ và tưởng chừng như đó là dấu chấm hết của đội tôi. Nhưng may quá hậu vệ đội tôi đã có một pha xử lý tốt và cướp lại bóng, sau đó chuyển cho Minamino. Sau đó anh ta có một pha chuyển nhanh cho Tazemi và Tazemi bứt tốc đối mặt với thủ môn và tung ra cú sút sắc lẹm ghi bàn gỡ hòa 2 đều cho anh Sian ở những giây cuối hiệp 1 đầy kịch tính. Và bất ngờ, tôi đã gỡ hòa được, như vậy chúng tôi sẽ bước vào giờ nghỉ trong một tâm lý thoải mái hơn khi không bị dẫn bàn. Đây là một điều kiện rất tốt để khiến cho hiệp 2 đá sẽ thoải mái và thanh thoát hơn. Ngay đầu hiệp 2 đội bạn đã có 3 sự thay đổi người đặc biệt, trong đó có một siêu tiền đạo đó là Erling Haaland. Chắc đội bạn mong muốn kết thúc đội tôi càng nhanh càng tốt đây mà, nhưng mỡ đấy mà húp em nhé.
Đầu hiệp 2 đội bạn tạo ra một sức ép vô cùng khủng khiếp khi họ từ sinh ngay từ phần giữa sân và trong pha bóng này tưởng chừng như nó sẽ là bàn thua 10-10 của đội tôi. Nhưng may quá hậu vệ đội tôi vẫn xử lý tình huống trong tầm kiểm soát nên mới tránh được một bàn thua trông thấy. Thở phào một cái anh em ơi. Sức ép không dừng lại ở đó khi đội bạn liên tục tấn công và trong pha bóng này nếu như tiền đạo đội bạn chắc chiêu hơn một chút thì đội tôi bây giờ lại đang trong thế bám đuổi và nhìn lại pha bóng này tôi thấy rằng tuyến giữa đang không ổn khi không thể tranh chấp lại được với tuyến giữa của đội bạn. Vì vậy tôi đã cho các cầu thủ quay về sơ đồ 4-4-2 quen thuộc cùng với những sự thay đổi người ở hai cánh nhằm gia tăng sức ép phát huy tối đa điểm mạnh chiến thuật đánh biên của sơ đồ này mong là có thể xoay chuyển tình thế và giành được chiến thắng đầu tiên. Bởi vì đầu xuôi thì đuôi mới lọt được anh em ạ. Đúng như tôi đã tính toán thì sau khi thay đổi chiến thuật và thay đổi người đội tôi đã lấy lại được tuyến giữa và liên tục ép sân đội bạn. Nếu như trong tình huống này Sumo Dojob có một pha căng ngang và nhanh hơn một chút thì có lẽ đã là bàn thắng thứ 3 cho đội tuyển Anh Sian Onserta. Sau đó đội tôi được hưởng một quả ném biên bóng lại được đưa tới chân của Sumo Dojob nhưng lần này anh ta đã nhanh hơn hậu vệ đội bạn một nhịp và có đường căng ngang vào cho Tajemi. Và không bỏ lỡ cơ hội này, Tajemi đã có một pha sút chảy lưới của đội bạn nâng tỷ số lên 3-2 cho Anh Sian Onserta ở những giây phút cuối cùng của hiệp 2. Có lẽ đây sẽ là kết quả cuối cùng của trận đấu và dấu chấm hết dành cho đội bạn một chiến thắng không ngờ của trận ra quân khi đội tôi được đánh giá là yếu hơn rất nhiều so với đội bạn. Đúng là trong bóng đá có khắc mạnh thôi là chưa đủ mà còn phải nhiều yếu tố khác nữa như may mắn, kỹ năng, ví dụ như đội tôi nè hẹ. Sau chiến thắng đầu tiên tinh thần của cả đội đang lên rất cao và tôi nhanh chóng tìm con mồi tiếp theo của mình. Giờ đang hưng phấn nên mạnh hay yếu bơi hết vào đây một mình anh trước hết. Sau khi nhìn thấy đội hình này tôi cảm thấy bản thân mình vừa nãy có gáy to quá không anh em nhỉ chứ đội hình này cũng nặng đô làm ấy chứ bộ. Ví dụ đội hình tôi trị giá 10 triệu thì đội hình đội bạn chắc phải 100 triệu mất. Hai trận đầu gặp hai quái thù. Thôi thì đành ngồi góc nhà và khóc than rằng cuộc đời này có ai còn khổ hơn tôi nữa không hu. Trận đấu bắt đầu, đội bạn sẽ là đội giao bóng trong hiệp 1 này. Khi thời gian trôi đến giữa hiệp 1 trong một pha tấn công nhanh Sakai có một đường chuyền dọc biên cho Vũ Lỗi. Vũ Lỗi bứt tốc rất nhanh xuống đáy biên và chuyền vào cho Tajemi. Nhưng bị hậu vệ đội bạn cản lại rồi Tajemi vẫn lấy lại được bóng và chuyền vào cho Sở Tây Rừng. Trong thế ngàn cân treo sợi tóc hậu vệ đội bạn buộc phải phạm lỗi và chịu một cuộc penalty. Đây là một cơ hội rất tốt để đội tôi ghi bàn thắng mở tỷ số. Tajemi là người đứng trước của đá phạt 11m. Cú sút đi vào chính giữa nhưng đã bị thủ môn bắt bài bóng đập lên xà ngang bay lại chỗ Tajemi nhưng hậu vệ đội bạn ập vào rất nhanh khiến anh ta không thể thoải mái tung ra cú đá bồi của mình và đã bị thủ môn đội bạn bắt lại. Đội bạn cũng không phải dạng vừa khi ngay sau đó là một pha phản công chớp nhoáng đội tôi chưa kịp lùi về thiết lập thế phòng ngự nên đã để cho các tiền đạo đội bạn thoải mái phối hợp. Một pha căng ngang từ biên vào tiền đạo đội bạn đã bật cao lên đánh đầu nhưng may là cú đánh đầu này không nguy hiểm khi bóng đi đúng vị trí thủ môn đội tôi một pha thở phào nhẹ nhõm hi hi. Tuy là đội hình yếu hơn nhưng đội tôi chơi rất gắn kết và vẫn liên tục ép sân đội bạn nhưng hiệp 1 kết thúc mà vẫn không có bàn thắng nào được ghi cho cả hai đội. Sang tới hiệp 2 đội tôi sẽ là đội giao bóng trước và như thường lệ bóng sẽ được luân chuyển giữa các hậu vệ với nhau nhằm kéo giãn đội hình đội bạn để tìm kiếm cơ hội tấn công nhưng trong pha bóng này Sakai đã phạm một sai lầm khi để mất bóng khiến đội bạn có cơ hội phản công. Quá may mắn khi pha treo bóng vào của đội bạn bóng đi hơi sâu nên thủ môn đội tôi đã làm chủ được tình hình. Tới phút thứ 60 của trận đấu đội tôi tiếp tục có một pha tấn công. Trong pha bóng này Tajemi đã có một pha xử lý bóng lỗi nhưng rất may hậu vệ đội bạn phá bóng không dứt khoát bóng tìm tới chân của Sakai. Sakai có một pha dốc biên và căng ngang vào cho vị trí của Zenit. Zenit có một pha sút ngay bóng ghim thẳng vào góc cao của khung thành khiến thủ môn đội bạn bó tay tỷ số được mở cho Anh Sian ở phút thứ 64 của trận đấu. Cảm xúc thật là vỡ a. Ngay sau đó để cho chắc cú tôi đã quay về sơ đồ 4-4-2 quen thuộc và có những sự thay đổi người nhằm sử dụng chiến thuật đua sức với đối thủ. Nhưng đây chẳng khác nào là con dao hai lưỡi khi sử dụng một chiến thuật quen thuộc thì tôi lại quá đam mê với việc kiểm soát bóng và tấn công. Vì vậy trong pha bóng này chỉ một giây phút mất bóng đội bạn đã có một tình huống phản công nhanh. Trong một thế không ai kèm tiền đạo biên của họ đã dốc và căng ngang vào cho tiền đạo Helen. Không bỏ lỡ cơ hội ngon ăn này Haaland đã có một cú sút tung nóc lưới đội thôi tỷ số bị gỡ hòa là 1-1 ở phút thứ 84 của trận đấu. Ngay sau đó là pha giao bóng của đội tôi bóng được chuyển sang biên cho Nakamura và một pha chuyền bóng bổng cho Vũ Lỗi. Vũ Lỗi đã thoát đi được sự theo kèm của hậu vệ đối bạn và đối mặt với thủ môn nhưng cú sút lại bị thủ môn cản lại thực sự là quá đáng tiếc với pha bóng này.
Sau đó chúng tôi được một cuộc phạt cóc ra cắn bát cất bóng vào nhưng Yoshida thì lại không thể thắng được hậu vệ đội bạn. Chắc chiêu những pha bóng cuối, Nakamura cất vào trong cho Vũ lỗi nhưng thủ môn đội bạn đã nhảy cao nên bắt bóng. Như vậy tỷ số 1-1 là tỷ số cuối cùng của trận đấu. Một trận hòa phải nói là đáng tiếc khi đội tôi đã nắm lợi thế trong tay nhưng đã để tuột mất nó ở những giây phút cuối cùng của trận đấu. Thôi không sao, trận sau chúng ta sẽ làm lại. Tôi cho các cầu thủ cắn cỏ để hồi phục thể lực nhanh, sau đó tìm kiếm đối thủ tiếp theo và đối thủ tiếp theo của tôi sẽ là... Ôi thật bất ngờ, đối thủ của tôi lại chính là kẻ ngáng đường người đã mang đến cho tôi niềm đau ở trận trước. Lần này nhất định phải trả thù, quân tử trả thù một trận chưa muộn, he he. Lần này là đội tôi giao bóng trước trong hiệp 1, mong sẽ là một kết quả khác không giống như trận trước nữa. Tôi nghĩ trận này sẽ phải phân định thắng thua thôi, không thể ở thế thủ hòa mãi được. Ôi nhìn này, đội tôi đang theo hoa dệt cấm trước đội bạn, dường như đội bạn đang trở thành những gã hề trong mắt đội tôi. Qua pha phối hợp ở phạm vi nhỏ, bóng được truyền xuống biên cho Sở Tây Duyên, anh ta dốc bóng xuống cuối sân và thực hiện một pha chi vê là cất bóng vào trong. Chỉ tiếc là bên trong Sakai đã không thể đánh bại được hậu vệ đội bạn trong tình huống tranh chấp trên không. Nhưng cũng chính vì pha tấn công không thành đó, đội bạn đã có cơ hội phản công rất tốt khi tình thế đã bị đưa về là 3-1, bàn thua đã ở ngay trước mặt nhưng Yoshida đã kịp thời có mặt để ngắt bóng. Chỉ tiếc là cú phả bóng lên của anh ta không tốt nên bóng lại trở về chân đội bạn và Hà Lan có một cú sút ngay, may là bóng đi ra ngoài không thành công thì tỷ số đã là 1-0. Giữa hiệp 1, đội tôi có một pha phối hợp từ phần sân nhà rất ăn ý giữa các cầu thủ Minamino, Sở Tây Duyên và Vũ lỗi, sau đó bóng được truyền lên cho Kubo. Kubo đã có một pha chọc khe xuống cho Tajemi và chỉ lợi có thể Tajemi bứt tốc thẳng về phía khung thành đội bạn. Chỉ tiếc là cú sút của anh ta, bóng đã đi ra ngoài, thật là không thể tin được trong pha bóng này Đấng lại có thể làm được như vậy. Khó khăn lại chồng chất khó khăn khi ở phút thứ 30 của trận đấu Behic đã có một pha soạn bóng có phần ác ý và một chiếc thẻ đỏ là không thể tránh khỏi. Với việc bị đánh giá yếu hơn và chơi thiếu người trong hiệp 1 như thế này thì chiến thắng gần như là điều không thể. Ngay sau đó đội bạn thực hiện một pha đá phạt nhanh, Chelet Answer Arnold đã băng xuống, sau đó chuyển bóng ngược về cho theo Hernandez ở tuyến 2. Bóng tới rất vừa chân lên, anh ta tung ra cú sút như trời giáng, bóng ghim thẳng vào góc cao của khung thành mở tỷ số cho đội bạn. Đầu trận thì bảo nhất định phải thắng, giờ thì cho mình xin một trận hòa thôi cũng được. Đội bạn còn xem lại bàn thắng đó như chiêu người đội tôi nhục quá mà, hu hu. Không thể chậm chế được, tôi liền bàn chiến thuật và thay đổi một số vị trí để khóa lấp vào chỗ của Behic. Mà khứa này trận trước bị treo giò, trận này được đá lại mà lại ăn luôn cái thẻ đỏ, cũng tài thật đấy chứ. Ngay phút thứ 57 của hiệp 2, đội tôi có một pha phản công, Tajemi đang dẫn bóng sau đó thực hiện một pha chuyển xuống cho Vũ lỗi, nhưng trong tình huống này Vũ lỗi đã việt vị nên anh ta chủ động không chạm bóng, vì vậy đội bạn đã phá được bóng lên nhưng đội tôi đã ngay lập tức thu hồi lại bóng. Và người hưởng lợi trong pha bóng đó là Hoàng Hee-chan khi anh ta có một pha đối mặt với thủ môn sau pha sai lầm của hậu vệ đội bạn và tung qua cú sút trái phá cân bằng tỷ số 1-1 cho anh Sian. Hy vọng lại được thắp lên rồi anh em ơi, thời tới. Tới phút thứ 63 của trận đấu, tôi thay hai cánh để gia tăng sức mạnh của khả năng tấn công, biên đá thiếu người thì thiếu nhưng sự máu lửa thì không thể thiếu anh em nhỉ. Chỉ là một pha ném biên từ phần giữa sân, bóng được truyền về cho thủ môn và sẽ không có gì nguy hiểm cho tới khi thủ môn Zion của đội tôi đã có một pha chuyền bóng dài lên cho Ra Can Bát ở cánh phải. Dường như hậu vệ đội bạn đã quên đi tiền đạo này và mặc cho anh ta rất thoải mái trong pha dông bóng của mình. Một mạch Ra Can Bát dông bóng xuống dưới đáy biên và chuyển vào cho Hoàng Hee-chan. Không bỏ lỡ cơ hội này, Hoàng Hee-chan đã có cú đúp trong trận đấu, tỷ số được nâng lên là 2-1 cho đội tôi. Tôi bảo rồi mà, đá thiếu người thì thiếu chứ sự máu lửa thì không thể thiếu. Con bài Hoàng Hee-chan này sẽ trở thành kết phụ mạnh nhất trong đội hình của tôi, anh em thấy sao, hi hi. Việc đá hơn người từ rất sớm nhưng bây giờ lại đang bị dẫn bàn khiến đội bạn rất là bối rối. Điển hình trong pha đá phạt góc này, cầu thủ đội bạn đã phạm một lỗi rất sơ đẳng khi chạm bóng tới 2 lần, vì vậy tôi đã được quyền phất bóng lên. Càng đến những phút cuối của trận đấu, đội bạn càng gia tăng sức ép và trong pha bóng này chỉ có sự xuất sắc của thủ môn Zion mới có để cứu được đội tôi một bàn thua. Nhưng vẫn còn đó, còn phạt góc. Arnold là người đá phạt, cầu thủ đội bạn bật cao lên đánh đầu nhưng bóng đã đi trúng vị trí thủ môn đội tôi và tôi chỉ chờ tiếng còi kết thúc sau pha cắt bóng này. Như vậy đội tôi đã có lại một chiến thắng trong hành trình tìm 5 trận thắng liên tiếp cũng như phân định được thắng thua với ông Cường hay Cương này rồi. Anh em xem trận này thấy mãn nhãn chứ? Kịch tính còn ở phía sau anh em. Nhớ xem hết video nhé. Đang cao hứng nên tôi tìm đối thủ tiếp theo luôn và lần này lại là một con quái thú nữa mang tên là TBH, có nghĩa là tao bật hack, ahaha.
tôi là đội giao bóng trước trong hiệp 1 và ngay pha bóng đầu tiên hậu vệ cánh trái Nagatomo đã có đường chọc khe xuống cho tiền đạo Vũ Lỗi nhanh chóng thoát đi sự theo kèm của hậu vệ đội bạn và đối mặt với thủ môn. Nhưng anh ta lại không sút luôn mà chuyền vào cho Sở Tây Dừng trong thế vườn không nhà chống Sở Tây Dừng đã sút tung lưới đội bạn mở tỷ số cho đội tôi. Trong pha bóng này tôi thấy đội bạn đá như mơ ngủ ấy, có lẽ nào tôi đã gặp được thánh nhân khi đội bạn đã chủ động nhường. Lại tiếp tục ở phút thứ 10 của trận đấu, hàng hậu vệ đội bạn như mơ ngủ khi đã có một pha phá bóng không dứt khoát. Vũ Lỗi đã trước được thời cơ này và dốc bóng lên như trốn không người, sau đó nhận thấy thủ môn đội bạn dâng cao, anh ta đã thực hiện một pha bấm bóng đầy tinh tế, bóng từ từ năn vào lưới nâng tỷ số lên 2-0 cho anh Sian Onserta. Có lẽ nào trận đấu đã được an bài ngay từ đây sao? Trận đấu có vẻ chậm xuống một chút cho tới phút thứ 17 của trận đấu, Sakai có đường chọc khe xuống cho Tajemi. Sau đó Tajemi chuyển sang cho Minamino, một pha đỡ bóng và tung ra cú sút y như trong chuyện Blue Lock của Minamino. Bàn này phải gọi là quả áo dịu anh em ạ. Thôi tôi nghĩ là đội bạn lên ao trận sớm thôi, chứ đá thế này khéo phải 7-8 bàn mất. Đang trong thế dẫn 3 bàn nên trong tình huống này tôi có quyết định cho Tajemi thực hiện một pha phiêu lưu bằng cách dứt điểm bằng một góc khó với mong muốn tạo ra siêu phẩm, nhưng cú sút đã không thành bàn. Rồi điều gì đến thì cũng phải đến phút thứ 29 của trận đấu, đội bạn đã quyết định từ bỏ, qua đó đội tôi đã giành được chiến thắng thứ 2 liên tiếp. Có vẻ con đường đang trở nên rất là thuận lợi anh em ạ. Như vậy của tôi đã trải qua 4 trận đấu với 3 chiến thắng, 1 trận hòa và đang có chuỗi win 2, cố gắng đi 3 trận nữa để hoàn thành thử thách. Nào tiến lên nào anh Sian Onserta ơi. Và đối thủ tiếp theo chúng tôi phải gặp đó là một đội tuyển với biệt danh là Argentina, nhưng trong đội hình lại vô cùng thập cẩm khi cơm phở lẫn lộn. Nào thì Bellingham, Zai, Mbappe hay là cô gái Hà Lan. Đặc biệt hơn là không có một cầu thủ người Argentina nào trong đây cả, 4 này đặt tên hơi ảo anh em nhỉ. Trận trước bàn thắng đầu tiên đã dễ rồi, trận này lại còn dễ hơn khi ngay pha giao bóng đầu tiên của đội bạn nâng Tajemi đã cướp được bóng và thoát đi rất nhanh. Sau đó tung ra cú sút chéo góc đánh bại thủ môn đội bạn, tỷ số là 1-0 cho đội tôi. Ủa, là game dễ thật vậy sao? Nhưng ngay sau đó không lâu, khi ở phút thứ 8 của trận đấu, hai tiền đạo đội bạn đã có pha phối hợp rất hay. Mbappe có cơ hội đối mặt với thủ môn nhưng bằng sự kinh nghiệm và già dơ của mình, Yoshida đã nhanh chóng xuất hiện kịp thời để giải nguy cho đội nhà. Ngay sau pha thu hồi bóng của Yoshida, bóng đã được triển khai rất nhanh lên phía trên để thực hiện một pha tấn công. Bóng từ vị trí của Nagatomo, bóng được truyền vào trung lộ cho Vũ Lỗi, một pha đẩy bóng để thoát sự theo kèm của hậu vệ đội bạn, sau đó lại thực hiện một pha bấm bóng qua đầu thủ môn. Nhưng lần này không được may mắn như trận trước khi bóng đã chạm mép lưới. Một siêu phẩm hụt cho Vũ Lỗi. Tới phút thứ 28 của trận đấu, Minamino chuyền bóng cho Tajami, sau đó Tajami chọc xuống cho Vũ Lỗi. Thế rồi trong pha đối mặt với thủ môn, Vũ Lỗi lại không thành công và đã phung phí một cơ hội tiếp theo. Cứ cẩn thận cái trường hợp tấn công mà không ghi được bàn là có ngày ăn đòn anh em ạ. Sau đó đội tôi được hưởng một quả đá phạt góc và người thực hiện là Kubo, bóng được truyền vào cho Sakai nhưng cầu thủ này quá lùn để có thể tranh chấp trên không. Bóng được phá lên, sẽ có thể là một pha phản công cho đội bạn nhưng không. Trong pha phá bóng, bóng vô tình đập vào cầu thủ bên tôi và nảy lại vị trí của Kim Min-jae. Đội trưởng đội tuyển Anh Sean đã chớp nhanh lấy thời cơ tung ra cú sút đánh bại thủ môn đội bạn, nâng tỷ số lên 2-0. Đá thế này thì chết con nhà người ta rồi các anh em châu Á và hẹ. Hiệp 1 kết thúc với tỷ số là 2-0, đôi bạn vẫn không có một cơ hội tấn công nào đáng kể cả. Liên tục bị đội tôi ép sân và phải có cụm về phòng ngự. Ngay trong đầu hiệp 2, đội tôi có một pha đánh phủ đầu đội bạn bằng cách tấn công biên. Bóng lại được chuyển xuống cho Sở Tây Dừng, anh ta liền truyền vào trong cho Minamino. Minamino trả lại bóng nhưng bóng không đến được vị trí Zenit. Nhưng đội bạn lại như mơ ngủ đã phá bóng không chắc và đẩy nảy lại vị trí của Tajemi, chỉ chờ có thế một cú sút sấm sét được tung ra, tỷ số là 3-0. Đây cũng là lúc đội bạn nản chí, tiếp tục rời trận đấu. Chúng tôi đã có chiến thắng thứ 3, ông trời đã giúp, sao có thể từ chối cơ hội này, 2 chiến thắng nữa thôi, cố lên nào các chiến binh của tôi. Tầm này thì có lúa bằng nhau rồi, có mang biệt danh là Việt Nam thì cũng phải đá thôi, chỉ mong rằng đây sẽ là một trận đấu hay thua thì khâm phục, mà thắng thì vui không sao hết, hi hi. Phút thứ 22 của trận đấu, Kubo cướp được bóng từ giữa sân và truyền cho Tajemi. Thấy không còn đồng đội để phối hợp, Tajemi liền tung ra cú sút luôn, chỉ tiếc là bóng đi trúng xà ngang của khung thành nhưng lại bật ra đúng tầm đánh đầu của Vũ Lỗi. Tỷ số được mở 1-0 cho anh Sian Onserta, báo hiệu một trận đấu đầy may mắn cho đội tôi. Không còn nghi ngờ gì về sức mạnh của đội hình này nữa rồi. Ở phút thứ 42 của trận đấu, lại là cặp tiền đạo hủy diệt đó, Vũ Lỗi và Tajemi đã có một pha phối hợp đẳng cấp đánh bại nguyên hàng thủ đội bạn, nâng tỷ số lên 2-0, tạo ra một lợi thế dẫn trước 2 bàn ở ngay trong hiệp 1.
Mới bước sang đầu hiệp 2, đội tôi lại thực hiện một bài đánh một bàn của mình, đó là chuyền bóng sang biên cho Sakai, sau đó Sakai tìm thời cơ chọc khe xuống cho Vũ Lỗi. Tiền đạo này liền thoát xuống cuối sân và chuyền lại vào trong cho Tajemi. Tưởng chừng pha bóng sẽ không có gì nguy hiểm nhưng thủ môn đội bạn lại vô ích và Tajemi lại có được một bàn thắng vô cùng dễ dàng, tỷ số đã là 3-0. Như vậy đội tôi đã gần như chắc chắn có được chiến thắng thứ 4 liên tiếp. Lại câu nói đó chỉ một game nữa thôi văng vẳng lên trong đầu tôi. Đây là một pha tấn công hiếm hoi của đội bạn nhưng đã bị đội tôi hóa giải một cách rất dễ dàng, bóng nhanh chóng được chuyển lên phía trên và lại là cặp đôi song sắt đó đã đánh bại nguyên hàng hậu vệ của đội bạn. Tajemi một mình một ngựa phi lên nhưng anh không sút luôn trong thế đối mặt với thủ môn mà anh lại chuyển sang cho top 4 người mà anh luôn tin tưởng nhất, đó là Vũ Lỗi. Để không phụ lòng người đồng đội ăn ý nhất của mình, Vũ Lỗi đã ghi bàn để thay cho lời cảm ơn, như vậy tỷ số là 4-0, chấm dứt cho một cuộc tình. Ngay sau đó đội bạn đã rời trận đấu, đồng nghĩa với việc đội tôi đã có 4 chiến thắng liên tiếp, gần như là hủy diệt cả giày đấu anh em ạ. Đây sẽ là trận đấu cuối cùng, nếu thắng tôi sẽ có tất cả, còn nếu thua không biết tôi còn dũng khí để đứng dậy không? Anh em cùng cầu nguyện cho tôi nào. Trước khi bước vào trận đấu tôi đã kiểm tra đội hình lại một lần nữa để không có sự sai sót nào xảy ra trong trận đấu định mệnh này. Chiến thắng là vô cùng quan trọng, chỉ cần hòa thì cũng sẽ được coi như là một thất bại nên nhất định phải thắng. Ôi nhìn của đội hình của đối thủ đã thấy đã cái lư rồi anh em ạ. Nhưng mà tầm này thì đúng là cỏ lúa bằng nhau, gặp ai là phang hết, kể cả có cả anh 7 hay anh 10 thì cũng không ngán. Trong hiệp 1 này đội tôi là đội giao bóng trước và bảo vệ khung thành phía tay phải của anh em. Như thường lệ tôi đã dồn đội hình lên để ép sân đội bạn ngay đầu trận, nhưng có vẻ trận này khó khăn hơn tôi tưởng khi các tình huống đã bị đội bạn bắt bài. Bóng đã không được dồn đến phần cuối sân để tạo ra được các tình huống căng ngang vào trong. Có vẻ như đối thủ lần này mạnh hơn những đối thủ trước đó nên tôi phải thận trọng hơn gấp nhiều lần. Tiếp tục là một pha tấn công biên ở phút thứ 14 của trận đấu. Lần này người chuyền bóng là Tajemi khi anh ta có một pha giật cót đầy tinh tế cho Vũ Lỗi. Bằng sự nhanh nhẹn của mình, Vũ Lỗi tiếp tục vượt qua được hậu vệ đội bạn nhưng đôi mặt với hàng thủ không phải hạng xoáng khi họ có sự bọc lót cho nhau và cú sút của Vũ Lỗi đã bị chặn lại. Trong một pha đang tấn công có thể dẫn tới bàn thắng thì tự nhiên cái ghi màn hình và hiện lên chắn tầm nhìn của tôi, nhưng không phải thế mà tôi bỏ cuộc. Tôi vẫn thực hiện một pha phối hợp đầy ăn ý như kiểu đã đọc được sóng não của các cầu thủ và điểm đến cuối cùng là Minamino. Anh ta có một pha sút từ ngoài vào 16m50 nhưng đã không thể thắng được thủ môn đội bạn, nhưng cũng chính từ tình huống đó tôi đã được hưởng của phạt ngay sát với khung thành khi hậu vệ đội bạn đã có pha phạm lỗi với Minamino. Lần này người tôi tin tưởng sút phạt không phải đấng Tajemi như những tập trước nữa mà sẽ là cầu thủ nhập tịch Sturgeon. Liệu làn gió mới này có đem lại một sức sống mới cho đội tuyển không? Và đúng như tôi mong đợi, một siêu phẩm đã được vẽ ra, bàn thắng đã được ghi bởi cú đá phạt quá đẳng cấp của Sturgeon. Tỷ số là 1-0 cho anh Sian Onserta. Nhưng vui được đúng 4 phút thì đội tôi đã bị đội bạn chọc thủng lưới ghi bàn cỡ hòa 1-1. Có lẽ đội tôi vẫn đang trong cơn phê nên đã có phần chủ quan dẫn đến bàn thua rất là bạc nhược. Tới phút thứ 41 của trận đấu, tiền đạo của đội bạn đã có một pha khá là phiêu lưu khi có sút từ rất là xa, nhưng đó chỉ là một cú sút cầu may. Nhưng may mắn đã không đến với đội bạn khi bóng đi chệch khung thành tới tận hàng chục mét. Tỷ số vẫn là 1-1, có lẽ tỷ số này sẽ được giữ nguyên cho đến khi kết thúc hiệp 1. Không thể để thế trận cứ giằng co như thế này mãi được nên tôi lại có một cuộc cải tổ ngay giữa trận bằng cách đưa chiến thuật về 4-4-2 sở trường của mình, mong các cầu thủ có thể đã tấn công sắc bén hơn chứ. Hiệp 1 là một hiệp đấu quá bạc nhược của đội tôi. Trong một pha tấn công, Tajemi bị phạm lỗi từ phía sau nhưng trọng tài cho đội tôi được hưởng một tình huống lợi thế. Behic đã nhanh chân lấy được bóng và dốc thẳng theo đường biên rồi thực hiện một đường chuyền xuống cho Vũ Lỗi. Anh ta thực hiện một đường căng ngang vào trong một chạm cho Sturgeon. Sturgeon cũng thực hiện cú sút một chạm đánh bại thủ môn đội bạn, nâng tỷ số lên là 2-1. Mọi thứ diễn ra vô cùng là hoàn hảo, không một vết sức đá, nó phải như thế chứ đá như hiệp 1 bẩn mất lắm. Thấy một bàn cách biệt có vẻ là chưa yên tâm nên là tôi đã thay nguyên hai bên cánh của mình để với mong muốn sẽ ghi thêm được bàn thắng, tạo ra một thế an toàn hơn. Đang bị dẫn bàn nên đội bạn đã cuống khi những đường chuyền không có chính xác xảy ra liên tục, còn đội tôi thì lại như rồng như hội, chuyền phát nào là dính vào chân phát đó. Bóng được luân chuyển theo tam giác Nakamura, Nagatomo và Zenix, sau đó được chuyển xuống cho Sumo Dozo. Anh ta thực hiện một đường căng ngang cong hơn mông Ngọc Trinh cho Tajemi ở phía trong. Nhưng chả hiểu sao pha này Tajemi lại sút không vào lưới, trong khi việc sút ra ngoài còn khó hơn là sút vào gôn. Nhưng đội tôi vẫn được một cuộc phạt cóc ngay sau đó. Người thực hiện là Jakanbat, lại một đường bóng tuyệt đẹp nữa được dựng lên. Bên trong Kim Min-jae đã bật cao hơn tất cả để đánh đầu, nâng tỷ số lên là 3-1 ở phút thứ 76 của trận đấu. Gần như 90% chiến thắng đã thuộc về đội tôi, event đã nằm trong tay. Chiến thắng đã rất gần rồi. Chỉ ít phút sau đội bạn có một pha tấn công nhưng chủ yếu là một pha độc diễn của tiền đạo đội bạn, cú sút cũng rất là căng nhưng đã không đi trúng đích.
Tỷ số vẫn được giữ là 3-1 cho đội tôi. Tôi đã thở phào sau pha này chứ tầm này đội bạn có bàn thắng là cũng căng thẳng lắm á. Nhưng ngay sau đó hậu vệ trẻ người Hàn Quốc vừa vào sân thay người đã có một pha sai lầm tai hại khi để mất bóng ngay phần sân nhà, giúp cho đội bạn thoải mái phối hợp và ghi bàn thắng rút ngắn tỷ số xuống còn 3-2 phút thứ 84, khiến cho trận đấu căng thẳng hơn bao giờ hết. 10 phút cuối trận này có thể sẽ là 10 phút sung sướng vỡ a, hoặc cũng có thể là 10 phút chìm trong đau khổ. Dễ không muốn làm mà cứ thích làm điều khó cơ tài thật đấy. Tôi không muốn giọt nước mắt nào của mình phải rơi nên trong những pha bóng tiếp theo tôi đều chất chiêu trong từng đường truyền từng đường đi nước bước. Nhưng ở tình huống này tiền đạo đội tôi đã không thể thắng hậu vệ đội bạn và giúp đội bạn đòi lại được bóng thực hiện một pha tấn công nhanh. Tôi đã rất lo lắng khi bóng đã về chân đội bạn, đây có thể được coi là pha bóng cuối của trận đấu. Vượt qua pha bóng này tôi sẽ có tất cả nhưng gục ngã ở pha bóng này tôi sẽ mất đi cả giải đấu. Nhưng có vẻ đội bạn đã bị tâm lý trong tình huống cuối khi thực hiện một đường chuyền khá là khó hiểu. Qua đó giúp hậu vệ đội tôi phá được bóng lên và tiếng còi kết thúc trận đấu của trọng tài cũng đã vang lên. Như vậy đội tôi đã giành chiến thắng trong event này, khép lại hành trình đầy gian khổ bằng chiến thắng 3-2 trước một đối thủ rất là mạnh. Mỗi trận đấu ở giải đấu này thực sự là khắc nghiệt, không khác gì một chiến trường. Khi chỉ có thắng thì mới có cơ hội, còn thua thì một là bỏ cuộc hoặc là làm lại từ đầu chứ không có chuyện gục ngã ở đâu mà đứng dậy và bước tiếp ở đó. Thực sự sau khi trải nghiệm event lần này tôi cảm thấy chuỗi win này rất là khó. Nếu như nhà phát hành có thể cho một vật gì giá trị hơn như là thẻ tím thì sẽ hấp dẫn hơn rất nhiều. Còn với thẻ vàng và thẻ xanh thì nhiều người chơi đã có một đội hình yêu thích của mình. Việc họ cần thêm những cầu thủ xanh hoặc vàng khác là một điều không quan trọng cho lắm, nên việc bạn bỏ rất nhiều thời gian và công sức ra để chiến thắng một event lần này với một phần quà như vậy là chưa thực sự xứng đáng. Nhưng cái gì cũng có hai mặt, vì khi tham gia giải đấu này bạn sẽ rèn luyện được kỹ năng, tư duy chơi bóng, sự kiên nhẫn, sự kiên trì và sự nỗ lực. Với tôi, một người đã trải nghiệm và giành chiến thắng event lần này, tôi cũng chúc những anh em tham gia event giành chiến thắng một cách suôn sẻ. Còn bây giờ clip của tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn các bạn vào clip sau. Bye bye. Subscribe vào YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh. Cảm ơn.